Lần trộm mộ thứ 100 đụng trúng quỷ dữ. Sang là một kẻ trộm mộ khét tiếng, nổi danh với tài nghệ đào mộ không để lại dấu vết. Với lần trộm thứ 99 thành công, anh quyết định thực hiện phi vụ thứ 100 để kỷ niệm. Mục tiêu lần này là một ngôi mộ cổ nằm sâu trong rừng, được đồn đại là chứa kho báu khổng lồ, nhưng cũng đầy lời nguyền chết chóc. Đêm trăng non, Sang một mình mang theo dụng cụ, lặng lẽ tiến vào khu rừng. Không khí lạnh buốt, tiếng côn trùng cũng im bặt. Ngôi mộ cổ hiện ra dưới ánh đèn pin, ẩn mình trong màn sương dày đặc. Tấm bia đá khắc những dòng chữ cổ ngữ mà Sang không hiểu, nhưng anh không quan tâm. Với anh, đây chỉ là một phi vụ khác để làm giàu. Đào bới suốt 2 giờ, Sang cuối cùng cũng mở được nắp quan tài. Một luồng khí lạnh bốc lên, mang theo mùi hôi thối đến nghẹt thở. Trong quan tài không phải vàng bạc châu báu, mà là một cái xác còn nguyên vẹn. Đôi mắt đen sâu thẳm đang mở to, nhìn thẳng vào Sang. Anh giật mình, ngã ngửa ra sau. Nhưng lòng tham nhanh chóng lấn át nỗi sợ. Sang cúi xuống, dùng tay lật tìm những món đồ giá trị trong quan tài. Đột nhiên, đôi tay lạnh ngắt từ xác chết bật lên, nắm chặt lấy cổ tay anh. Sang hét lớn, nhưng âm thanh bị chặn đứng trong cổ họng. Xác chết ngồi dậy, từng mảng da mục giữa rơi xuống, lộ ra khuôn mặt của một con quỷ dữ với hàm răng sắc nhọn. Giọng nói lạnh lẽo vang lên. Ngươi là kẻ thứ 100 phá giấc ngủ của ta. Đã đến lúc trả giá. Sang cố vùng vẫy, nhưng đôi mắt đen của con quỷ cuốn anh vào một thế giới khác. Anh thấy mình đứng giữa một vùng tối đen, xung quanh là vô số hồn ma của những kẻ trộm mộ trước đây, bị xiềng xích và rên rỉ trong đau đớn. Sáng hôm sau, người ta chỉ tìm thấy chiếc xẻng của Sang bên cạnh ngôi mộ cổ. Từ đó, không ai còn dám bén mảng đến khu rừng ấy nữa. Lời nguyền ngôi mộ cổ trở thành huyền thoại, và Sang mãi mãi biến mất, trở thành một phần trong câu chuyện kinh hoàng của những kẻ tham lam. Sau khi Sang biến mất, ngôi mộ cổ trong rừng càng trở nên đáng sợ. Người dân địa phương kể rằng, mỗi đêm trăng non, khu rừng lại vang lên những tiếng động kỳ lạ. Tiếng xẻng cắm xuống đất, tiếng người gào thét, rồi bặt im như thể bị bóp nghẹt. Một nhóm thanh niên tò mò, dẫn đầu là Khoa, một người chuyên săn hiện tượng tâm linh, quyết định vào rừng điều tra. Mang theo máy quay và các dụng cụ hiện đại, họ đến ngôi mộ cổ vào nửa đêm. Khi đến nơi, Khoa cảm nhận ngay không khí bất thường. Ngọn nến anh mang theo bỗng phụt tắt dù không có gió. Đặt chân vào phạm vi ngôi mộ, cả nhóm đều nghe thấy tiếng thì thầm vang lên từ đâu đó. Những âm thanh kỳ lạ như gọi tên từng người trong nhóm, khiến ai nấy rợn tóc gáy. Khoa bật máy quay, chiếu sáng quanh ngôi mộ. Bất chợt, màn hình hiển thị một bóng người đang đứng sau lưng nhóm, mặc một bộ đồ rách nát, ánh mắt sâu thẳm đầy oán hận. Anh quay phát lại nhưng không thấy ai. Chắc chỉ là lỗi kỹ thuật thôi, Khoa trấn an. Nhưng khi đưa máy quay lên lần nữa, hình ảnh lại hiện rõ hơn. Bóng người đang tiến đến gần hơn, từng bước nặng nề như kéo lê xiềng xích. Nhóm thanh niên bắt đầu hoảng loạn. Một người trong nhóm gào lên khi thấy dấu tay in rõ trên vai mình, lạnh buốt như vừa chạm vào nước đá. Khoa dù cố gắng giữ bình tĩnh, cũng nhận ra thứ mình đang đối diện không phải là điều bình thường. Tiếng cười khanh khách vang lên từ trong lòng đất. Mặt đất dưới chân họ rung chuyển, nứt toác để lộ một cái hố sâu. Từ trong hố, những bàn tay gầy guộc và đen đúa thò lên như muốn kéo cả nhóm xuống. Hoảng sợ tột độ, Khoa hét lớn, chạy ngay! Cả nhóm bỏ chạy loạn, để lại máy quay và dụng cụ. Ra khỏi khu rừng, họ nhìn lại thì phát hiện trên người ai cũng dính những dấu bùn đất như vừa bị kéo xuống mồ. Khi xem lại máy quay tìm thấy sau đó, hình ảnh cuối cùng là khuôn mặt Sang, ánh mắt đầy oán hận, miệng nhếch lên cười ma quái, trước khi màn hình chuyển sang một màu tối đen. Sau sự kiện nhóm của Khoa bỏ chạy, khu rừng và ngôi mộ cổ trở thành cơn ác mộng. Người dân kể rằng ban đêm, từ hướng khu rừng thường xuất hiện ánh sáng lập lòe, như ngọn đèn dầu ai đó đang dò dẫm. Có người thậm chí nghe tiếng khóc não nề, lúc gần lúc xa, như vang lên từ cõi âm. Một ngày nọ, ông lão trông coi khu vực, một người từng là pháp sư, quyết định làm lễ trừ tà để giải tỏa sự bất an. Buổi lễ diễn ra vào đêm trăng rằm, khi ánh trăng sáng nhất. Ông lão dẫn theo vài người trợ lễ mang chuông, trống và bát hương tiến sâu vào rừng. Khi đến gần ngôi mộ, ông lão cắm hương đọc chú, nhưng bầu không khí càng lúc càng nặng nề. Gió bỗng nổi lên, thổi tắt hết nến và hương. Một giọng nói trầm đục cất lên từ bóng tối, ngươi không thể xua đuổi ta, những kẻ tham lam đều thuộc về nơi này. Từ mặt đất, sương mù trắng đặc cuộn lên, bao phủ tất cả.
Một bóng người hiện ra từ giữa màn sương, chính là Sang. Khuôn mặt anh ta giờ méo mó, đôi mắt trống rỗng như hai hốc sâu không đáy. Anh bước tới gần ông lão, mỗi bước chân như mang theo âm thanh của xiềng xích. Ông lão vung chuông và niệm lớn, nhưng bóng của Sang không hề dừng lại. Thay vào đó, mặt đất rung lên, từng bàn tay đen đúa từ dưới mộ vươn ra, kéo lấy chân những người trợ lễ, khiến họ ngã nhào. Ông hãy dừng lại. Sang hét lớn, giọng anh vang vọng như hàng ngàn giọng nói cùng một lúc. Ngươi đã bước vào lời nguyền và không thể thoát. Ông lão cố giữ bình tĩnh, lấy trong túi ra một lá bùa đỏ, dán lên bia mộ. Ngay khi lá bùa chạm vào đá, một tiếng nổ lớn vang lên. Màn sương tan biến, bóng Sang cũng dần mờ nhạt. Tưởng mọi chuyện đã kết thúc, nhưng khi cả nhóm rời đi, ông lão giật mình khi nghe tiếng nói thì thầm bên tai. Lá bùa chỉ kéo dài được một thời gian, ta sẽ trở lại. Kể từ hôm đó, không ai dám bén mảng đến ngôi mộ nữa. Nhưng người ta vẫn truyền tai nhau rằng, mỗi đêm trăng rằm, hình bóng của Sang vẫn lang thang trong rừng, chờ đợi kẻ kế tiếp phá giấc ngủ của mình. Sau lễ trừ tà thất bại, lời nguyền quanh ngôi mộ cổ ngày càng lan rộng. Người dân sống gần khu rừng bắt đầu gặp những hiện tượng kỳ lạ. Ban đêm, nhiều người nghe tiếng bước chân nặng nề và tiếng xẻng đào đất vọng lên từ sâu trong rừng, dù chẳng ai dám bước vào. Một số còn kể rằng họ thấy bóng người mặc đồ rách nát đứng lặng lẽ ngoài cửa sổ, nhưng khi chạy ra xem thì chẳng có ai. Tin đồn lan rộng đến một đội khảo cổ học đang nghiên cứu về các di tích cổ. Dù bị cảnh báo, họ vẫn quyết định đến điều tra, với lý do khoa học sẽ giải thích mọi thứ. Đội khảo cổ gồm 5 người, dẫn đầu là tiến sĩ Hùng, một người không tin vào tâm linh. Khi đến ngôi mộ, họ nhận thấy không khí nặng nề đến khó thở. Tiến sĩ Hùng tìm thấy một chiếc hộp gỗ mục nát trong lòng đất và lập tức mở ra. Bên trong là một chiếc vòng cổ bằng vàng khắc những ký tự kỳ lạ. Đây chắc chắn là báu vật thời cổ đại, Hùng hào hứng nói. Nhưng ngay khi ông chạm vào chiếc vòng, tiếng gió rít lạnh buốt bỗng vang lên, cuốn xoáy quanh nhóm khảo cổ. Ánh sáng từ đèn pin nhấp nháy liên tục, và từ bóng tối, một gương mặt xuất hiện, chính là Sang, với ánh mắt trống rỗng đầy căm hận. Trả lại cho ta. Giọng nói vọng lên như tiếng sấm, khiến mọi người lạnh sống lưng. Cả nhóm chạy tán loạn, nhưng từng người một đều bị những hiện tượng kỳ lạ chặn đường. Một người cảm thấy bị ai đó nắm lấy chân, kéo ngã xuống đất. Một người khác thì thấy chính mình trong gương mặt của Sang, đến mức hoảng loạn hét lên. Tiến sĩ Hùng cố giữ chiếc vòng, nhưng chiếc vòng càng lúc càng nóng, bỏng rát như muốn thiêu cháy tay ông. Cuối cùng, ông ném chiếc vòng xuống đất và lập tức mọi âm thanh kỳ dị dừng lại. Sang biến mất, nhưng một giọng nói yếu ớt còn vang vọng. Đây chưa phải là kết thúc. Ngươi đã khơi dậy lời nguyền. Khi rời khỏi khu rừng, đội khảo cổ phát hiện trên người ai cũng có vết xước sâu như bị móng tay cào, dù không ai nhìn thấy gì. Chiếc vòng cổ vẫn nằm lại bên ngôi mộ, nhưng giờ đây không ai dám động đến nó nữa. Ngôi mộ trở thành biểu tượng của sự nguyền rủa, khiến mọi kẻ tham lam phải rùng mình mỗi khi nghe nhắc đến. Ngôi mộ cổ trở thành một cấm địa, nhưng những câu chuyện kỳ bí quanh nó vẫn không ngừng gia tăng. Dân làng kể rằng, vào những đêm trăng mờ, từ khu rừng vang lên tiếng hát ru não nề như tiếng của người mẹ gọi con. Có người tò mò lén đến gần và kể lại rằng họ thấy một bóng người phụ nữ trong bộ đồ trắng, tay bồng một đứa trẻ quấn trong tấm vải cũ kỹ, đứng giữa những cây cổ thụ, rêu phong. Một hôm, Minh, một người thợ săn, quyết định vào rừng để kiểm chứng lời đồn. Anh mang theo súng và một chiếc đèn dầu, tự tin rằng những hiện tượng này chỉ là tưởng tượng. Đêm đó, ánh sáng từ chiếc đèn dầu soi rõ từng tán lá u tối. Minh đi sâu vào khu vực ngôi mộ và bắt gặp chiếc vòng cổ bằng vàng vẫn nằm nguyên trên đất. Tài sản quý giá như thế mà bỏ phí thì thật uổng, Minh lẩm bẩm rồi cúi xuống nhặt chiếc vòng lên. Ngay lập tức, không gian quanh anh như biến đổi. Cây cối dường như cao hơn, bóng tối dày đặc hơn, và một luồng gió lạnh thổi qua, tắt ngấm ngọn đèn dầu. Tiếng khóc của trẻ con vang lên đâu đó, hòa cùng giọng ru buồn bã. Ngủ đi con, giấc mơ mãi chẳng tan. Minh quay đầu nhìn xung quanh nhưng không thấy ai. Từ bóng tối, một đôi mắt đỏ rực xuất hiện, theo sau là bóng người phụ nữ anh nghe kể. Nhưng thay vì khuôn mặt hiền từ, bà ta mang một nụ cười méo mó, đôi mắt chảy máu đỏ tươi. Bà bước tới, đôi tay dài ngoằng vươn ra như muốn đoạt lại chiếc vòng. Minh hét lên, vung súng bắn liên tục. Nhưng mỗi phát đạn chỉ làm bóng dáng bà mờ đi trong giây lát rồi lại hiện rõ hơn, như thể bà ta không thuộc về thế giới này.
Trong cơn hoảng loạn, Minh ném chiếc vòng xuống đất. Tiếng khóc lặng đi, nhưng khi anh quay đầu chạy, những tiếng thì thầm u ám bám theo. Ngươi sẽ không thoát, ngươi đã đánh thức cơn thịnh nộ. Sáng hôm sau, người ta tìm thấy Minh gục bên gốc cây gần ngôi làng, đôi mắt mở to đầy kinh hãi. Tay anh nắm chặt một mẩu vải cũ in dấu vết máu khô. Từ đó, không ai còn dám nhắc đến chiếc vòng hay ngôi mộ cổ nữa, sợ rằng lời nguyền sẽ tiếp tục tìm đến người phá giấc ngủ của những linh hồn oan khuất. Câu chuyện về ngôi mộ cổ và chiếc vòng nguyền rủa đã lùi vào bóng tối của lời đồn đại, nhưng những hiện tượng tâm linh kỳ quái vẫn chưa dừng lại. Người dân trong làng bắt đầu gặp ác mộng giống hệt nhau. Họ mơ thấy một bóng người cao lớn đứng bên mép rừng, toàn thân bị bao phủ bởi những dây xích gỉ sét và đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm vào làng như đang tìm kiếm ai đó. Một đêm, ông Cường, người thợ mộc già trong làng, đang ngủ thì nghe thấy tiếng gõ cửa dồn dập. Ông mở cửa, nhưng trước mắt chỉ là khoảng không đen đặc của màn đêm. Khi ông định quay vào nhà, tiếng gõ lại vang lên, lần này ngay sát tai ông. Ông quay phát lại và trước mặt là bóng dáng Sang, người trộm mộ năm xưa. Khuôn mặt anh ta vẫn méo mó với đôi mắt trống rỗng, miệng nở nụ cười quỷ dị. Ông đã dám nói về ta, giờ thì hãy trả giá. Ông Cường hét lên và ngã quỵ. Sáng hôm sau, người nhà phát hiện ông nằm trên giường, toàn thân lạnh toát nhưng sống sót. Tuy nhiên, ông không nói một lời nào nữa, chỉ liên tục lẩm bẩm. Hắn đang đến. Hắn đang đến. Cùng lúc đó, những hiện tượng kỳ lạ lan ra khắp làng. Những gia đình sống gần rừng nghe tiếng trẻ con cười đùa giữa đêm, dù làng chẳng có đứa trẻ nào còn thức vào giờ đó. Những bóng đen lẩn khuất ngoài đồng, đứng bất động giữa đêm như những bức tượng. Người ta mời thầy Pháp đến một lần nữa, nhưng ông thầy chỉ đứng bên rìa rừng, khẽ niệm chú, rồi lắc đầu bỏ đi. Linh hồn ở đây không muốn siêu thoát, nó bị trói buộc bởi oán khí quá mạnh. Nếu không động vào, chúng sẽ không gây hại. Dân làng nghe vậy càng thêm hoang mang, không biết lời thầy nói có thật hay chỉ là cách để che đậy nỗi sợ của chính ông. Nhưng từ đó, mỗi khi màn đêm buông xuống, cả làng tắt đèn sớm, đóng chặt cửa, không ai dám nhắc đến ngôi mộ hay bóng dáng Sang nữa. Ngôi mộ cổ vẫn nằm đó, như một chiếc bẫy chết chóc chờ đợi kẻ liều lĩnh tiếp theo bước vào. Và sâu trong rừng, những bóng ma dường như đang đợi một cơ hội để kéo thêm những kẻ tham lam vào vòng xoáy không lối thoát của lời nguyền. Sau một thời gian yên ắng, hiện tượng kỳ bí tại ngôi làng lại tiếp tục xuất hiện, lần này còn đáng sợ hơn. Những người đi làm đồng vào sáng sớm kể rằng họ thấy sương mù từ rừng lan ra, cuốn lấy cánh đồng. Trong sương, thấp thoáng bóng người đứng im lặng, đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm về phía làng. Khi họ tiến lại gần, bóng dáng ấy tan biến, nhưng để lại những vết chân dài in sâu vào đất ẩm, như thể có ai vừa kéo lê một vật gì rất nặng. Một hôm, chị Lan, một cô gái trẻ trong làng, bỗng nhiên biến mất sau khi vào rừng hái củi. Người ta tìm kiếm suốt 3 ngày mà không thấy tung tích. Đến sáng ngày thứ tư, chị Lan trở về, quần áo rách nát, đôi mắt thất thần và đôi bàn tay lạnh ngắt. Khi được hỏi, chị chỉ nói lắp bắp. Họ không phải con người. Họ muốn tôi ở lại, nhưng tôi trốn được. Những gì chị kể lại khiến ai cũng rùng mình. Trong lúc hái củi, chị nhìn thấy một căn nhà nhỏ giữa rừng, ánh sáng mờ ảo phát ra từ bên trong. Nghĩ là có người sống ở đó, chị bước vào xin nước uống. Nhưng bên trong căn nhà chị không thấy ai, chỉ có một chiếc gương lớn đặt giữa phòng. Nhìn vào gương, chị kinh hoàng khi thấy mình bị vây quanh bởi những bóng người, tất cả đều có khuôn mặt trắng bệch, đôi mắt đen sâu hun hút. Họ không nói gì, chỉ giơ tay ra như mời chị ở lại. Quá sợ hãi chị bỏ chạy, nhưng luôn cảm thấy có ai đó bám sát phía sau. Chị không nhớ làm cách nào thoát được, chỉ biết rằng mỗi bước chạy, tiếng thì thầm, ở lại, vẫn vang vọng trong tai. Sau câu chuyện của Lan, không ai còn dám bén mảng đến rừng, ngay cả vào ban ngày. Nhưng một hiện tượng kỳ lạ nữa xuất hiện. Mỗi đêm, người ta thấy ánh sáng yếu từ căn nhà chị Lan nhắc đến. Ánh sáng ấy chỉ tồn tại vài phút rồi tắt ngấm, để lại sự tĩnh mịch rợn người. Người trong làng tin rằng căn nhà ấy không hề tồn tại mà chỉ là một cái bẫy tâm linh được tạo ra để nhốt những ai dám bước chân vào lãnh địa của những linh hồn bị nguyền rủa. Và từ đó, ngôi rừng bao quanh ngôi mộ cổ càng trở nên bí ẩn, như một cánh cửa dẫn đến một thế giới mà không ai dám khám phá. Mặc cho những lời cảnh báo, một nhóm thanh niên trong làng quyết định vào rừng vào ban đêm để thử thách lòng can đảm. Họ mang theo đèn pin, dao dựa
và một chai rượu để trừ tà. Trước khi đi, họ còn cười cợt, chẳng có ma quỷ nào đâu, chỉ là chuyện hù dọa trẻ con thôi. Nhưng ngay khi đặt chân vào rừng, không khí xung quanh họ lập tức thay đổi. Những cơn gió lạnh buốt thổi qua, khiến đèn pin chập chờn. Tiếng côn trùng quen thuộc của khu rừng cũng biến mất, thay vào đó là sự im lặng đến đáng sợ. Đi được một đoạn, nhóm thanh niên bỗng nghe thấy tiếng bước chân vang vọng phía sau, như có ai đó đang theo dõi họ. Họ quay lại, nhưng chỉ thấy bóng tối dày đặc. Cường, người dẫn đầu nhóm, lớn tiếng, ai đó, đừng đùa nữa. Không có ai trả lời, nhưng từ trong màn đêm, một tiếng cười khanh khách vang lên, âm thanh lạnh lẽo như trẻ con chơi đùa. Ánh sáng đèn pin chiếu về hướng tiếng cười, và cả nhóm chết lặng. Trước mắt, họ là một đứa trẻ gầy gò, da trắng bệch, đang ngồi bệt dưới gốc cây. Nó ngẩng đầu lên, đôi mắt đen ngòm như hố sâu, miệng cười rộng đến mang tai. Chơi với tôi không? Đứa trẻ cất giọng, âm thanh vang vọng như từ hai nơi khác nhau. Quá hoảng loạn, cả nhóm bỏ chạy, nhưng khu rừng như trở nên vô tận. Con đường quen thuộc ban ngày giờ đây biến thành mê cung với những lối đi lặp lại. Mỗi khi dừng lại thở, họ đều thấy đứa trẻ đứng phía xa, đôi mắt không rời khỏi họ. Một thành viên trong nhóm hét lên, nó không để chúng ta đi, chúng ta phải quay lại mộ để xin lỗi. Vừa dứt lời, đất dưới chân họ rung chuyển. Từ mặt đất, những bàn tay trắng bệch thò lên, cố kéo lấy chân họ. Tiếng cười của đứa trẻ vang lên, nhưng giờ hòa lẫn với hàng trăm giọng nói khác thì thầm, ở lại đây, mãi mãi. Quá sợ hãi, nhóm thanh niên ném bỏ tất cả đồ đạc, chạy thục mạng ra khỏi rừng. Khi đến được bìa rừng, họ ngoảnh lại và thấy ánh sáng lập lòe từ chiếc vòng cổ vẫn nằm trên ngôi mộ. Từ đó, nhóm thanh niên không bao giờ nhắc lại những gì đã xảy ra. Nhưng mỗi đêm, tiếng cười trẻ con và tiếng thì thầm kỳ dị vẫn vang lên từ khu rừng, như nhắc nhở rằng có những thứ con người không nên chạm vào. Kể từ khi nhóm thanh niên bỏ chạy, không ai dám đến gần ngôi mộ hay khu rừng đó nữa. Tuy nhiên, sự kiện kỳ lạ lại tiếp tục xảy ra, lần này thậm chí còn kinh hoàng hơn. Một buổi sáng, ông Minh, một người dân trong làng, bỗng nhiên biến mất không dấu vết. Gia đình ông tìm kiếm khắp nơi và cuối cùng họ phát hiện ra ông đang ngồi bất động trong căn nhà cũ của mình, mắt mở trừng trừng và miệng lẩm bẩm không ngừng. Khi mọi người đến gần, ông Minh chỉ nói một câu duy nhất, chúng đã đến. Chúng đến rồi. Rồi ông không nói thêm lời nào nữa, chỉ ngồi im lặng trong suốt mấy ngày tiếp theo, mắt không hề chớp. Người thân lo lắng đưa ông ra ngoài, nhưng chỉ sau một ngày, ông Minh đã hoàn toàn biến mất, như thể bị hút vào hư không. Không ai tìm thấy ông, chỉ còn lại dấu vết lạ trên nền đất. Một tuần sau, khi trời tối, bà Mai, một người trong làng đang ngồi trong nhà, bỗng nghe thấy tiếng bước chân ngoài cửa. Bà mở cửa nhưng lại không thấy ai. Ngay khi bà định quay vào, một làn gió lạnh lướt qua và tiếng gọi tên bà vang lên. Mai, Mai. Giọng nói nghe rất quen thuộc, giống hệt tiếng của chồng bà, ông Lộc, người đã mất cách đây 3 năm. Bà hoảng hốt chạy ra ngoài nhưng không thấy ai. Dù vậy, giọng nói vẫn cứ vẳng lại, từ xa rồi gần dần. Đến khi bà quay lại nhìn, hình bóng của ông Lộc đứng ngay giữa sân, mắt đỏ rực như ngọn lửa. Đừng tìm nữa Mai, em sẽ không bao giờ thấy tôi nữa đâu. Bà Mai ngã quỵ xuống đất. Nhưng khi mở mắt ra, ông Lộc đã biến mất, chỉ còn lại dấu chân ẩm ướt dẫn vào trong rừng. Từ đó, người dân trong làng bắt đầu thấy những hình bóng quen thuộc từ quá khứ xuất hiện mỗi đêm. Họ nhìn thấy những người đã khuất, nhưng tất cả đều có đôi mắt đỏ, mờ ảo như linh hồn bị mắc kẹt. Những lời thì thầm của họ vọng lại từ trong rừng, như những tiếng gọi hấp hối. Chúng ta không thể thoát, các ngươi cũng vậy. Không ai còn dám mạo hiểm bước vào khu rừng nữa, và ngôi mộ cổ vẫn nằm đó, như một cánh cửa dẫn đến thế giới mà không ai muốn khám phá. Sau những sự kiện kỳ lạ liên tiếp, không ai trong làng còn dám đặt chân vào khu rừng hay nhắc đến ngôi mộ. Tuy nhiên, điều kỳ bí vẫn tiếp tục diễn ra, và lần này, nỗi sợ hãi không chỉ còn nằm trong làng, mà còn lan rộng ra vùng lân cận. Người dân bắt đầu thấy những hiện tượng kỳ lạ trong những ngôi nhà của chính họ. Một đêm, ông Hùng, một nông dân già trong làng, tỉnh dậy giữa đêm. Cảm giác như có ai đó đứng nhìn mình. Mở mắt ra, ông thấy một bóng người lướt qua cửa sổ. Ban đầu ông tưởng là người quen, nhưng khi nhìn kỹ lại, ông phát hiện người ấy không có chân, chỉ là một bóng mờ đen, trôi lơ lửng trong không khí. Ông Hùng đứng phắt dậy, vội vàng mở cửa ra ngoài, nhưng chẳng thấy gì. Tuy nhiên, khi quay lại, ông nhận ra trong căn phòng của mình có một vật lạ.
Trên bàn ngủ, chiếc đồng hồ cũ của ông không chạy, nhưng kim đồng hồ lại chỉ vào con số 13, con số mà ông chưa bao giờ thấy. Đặc biệt hơn, quanh chiếc đồng hồ là một lớp bụi dày, nhưng trên mặt kính lại có một vết tay mờ. Nỗi sợ hãi này không dừng lại ở ông Hùng. Một tuần sau, bà Thanh, một người phụ nữ sống gần rừng, cũng có trải nghiệm kỳ lạ. Bà tỉnh dậy vào lúc giữa đêm và nghe thấy tiếng thở dốc khẽ vang lên trong nhà. Lúc đầu, bà nghĩ là tiếng của mình, nhưng khi bà cố lắng nghe, tiếng thở ấy cứ kéo dài và dường như càng lúc càng to hơn. Khi bà bước ra khỏi giường, căn nhà tối om và không có ai. Nhưng trên sàn nhà, bà phát hiện một vệt nước dài từ cửa vào phòng ngủ, mặc dù trời không mưa và không có nguồn nước nào gần đó. Bà bám lấy bức ảnh gia đình treo trên tường, nhìn vào và bất chợt nhận ra trong tấm ảnh có một người lạ đứng phía sau. Người đó có đôi mắt đỏ rực, như một linh hồn không thể siêu thoát. Dân làng bắt đầu đồn đại rằng những bóng ma trong khu rừng không chỉ ám những ai đến gần mộ cổ, mà còn bắt đầu ám những người trong làng, đặc biệt là những ai từng nghe hoặc kể về ngôi mộ. Những vết chân ướt, những tiếng thở dốc và những bóng hình lạ vẫn tiếp tục xuất hiện vào mỗi đêm, như một lời cảnh báo rằng lời nguyền vẫn chưa kết thúc. Ngôi mộ cổ vẫn là một bí ẩn không lời giải, và bóng tối dường như đang tiếp tục lan tỏa, không ai dám chắc điều gì sẽ đến tiếp theo. Mặc dù những hiện tượng kỳ bí đã khiến dân làng sợ hãi, nhưng một số người vẫn không thể từ bỏ ý định tìm hiểu về ngôi mộ cổ và lời nguyền kèm theo. Một nhóm 3 người, bao gồm anh Tuấn, một thanh niên can đảm, đã quyết định quay lại khu rừng để tìm kiếm manh mối, hy vọng sẽ giải mã được bí ẩn đã ám ảnh suốt bao năm qua. Họ bắt đầu chuyến đi vào một buổi tối, mang theo đèn pin và những dụng cụ cẩn thận. Khi bước vào rừng, không khí xung quanh dường như trở nên nặng nề và lạnh lẽo. Tiếng động của lá cây xào xạc dưới chân, nhưng không một tiếng chim, không một cơn gió. Cả khu rừng im lặng như một thế giới khác. Đi được một lúc, nhóm của Tuấn bỗng cảm thấy một lực đẩy mạnh từ phía sau. Quay lại, họ thấy một bóng người cao lớn đang tiến lại gần. Người này mặc một chiếc áo đen, gương mặt ẩn trong bóng tối, không thể nhận diện. Đầu của người này không có tóc và đôi mắt đỏ rực như hai ngọn đuốc đang cháy. "Đi theo tôi," người ấy lên tiếng, giọng khàn đặc như bị bóp nghẹt. Cả 3 người bối rối nhưng không thể cưỡng lại. Dường như có một sức mạnh vô hình lôi kéo họ tiến về phía bóng người ấy. Họ không còn thấy lối về, mọi cảnh vật xung quanh trở nên mờ ảo và một cơn gió lạnh bất ngờ quét qua, khiến họ cảm thấy như thể đang bị cuốn vào một không gian khác. Dẫn đầu là Tuấn. Anh nhận ra một ngôi nhà kỳ lạ xuất hiện trước mắt. Cánh cửa mở rộng, bên trong là những bức tranh cũ kỹ vẽ những cảnh tượng rùng rợn. Những linh hồn bị trói buộc, những con mắt đỏ như ngọn lửa nhìn xuyên qua từng bức vẽ. Trong căn nhà, một chiếc gương lớn treo trên tường, phản chiếu hình ảnh của họ. Nhưng mỗi lần họ nhìn vào, những hình ảnh ấy lại thay đổi. Họ thấy mình bị bao quanh bởi những bóng đen, đôi mắt đỏ như máu, đang tiến lại gần. Đột nhiên, Tuấn nghe thấy một giọng nói nhỏ nhẹ vang lên trong đầu. "Ngươi không thể thoát, ngươi đã dám làm thức tỉnh chúng ta." Khi quay lại, họ thấy bóng người cao lớn kia đã biến mất. Cánh cửa khép lại, và họ bàng hoàng nhận ra mình không thể tìm thấy lối ra nữa. Chỉ còn lại tiếng thì thầm lạnh lẽo từ những bức tranh, tiếng cười khe khẽ vẳng lại từ những bóng ma đã bị mắc kẹt mãi mãi trong thế giới này. Ngày hôm sau, người dân tìm thấy nhóm Tuấn đứng ngơ ngác bên bìa rừng, tay cầm những mảnh vỡ của chiếc gương, đôi mắt họ trống rỗng, không nói một lời. Kể từ đó, không ai dám đến gần khu vực đó nữa, và ngôi mộ cổ vẫn nằm đó, vẹn nguyên, như chờ đợi thêm những kẻ xâm phạm tiếp theo. Kể từ khi nhóm Quân trở về trong trạng thái hoảng loạn, dân làng bắt đầu chứng kiến một hiện tượng mới, thậm chí còn đáng sợ hơn những gì họ đã trải qua. Những đêm tối, họ thường nghe thấy những tiếng thở khò khè, như thể ai đó đang đứng ngay bên ngoài cửa nhà. Khi ra kiểm tra, họ chỉ thấy không gian vắng lặng, nhưng có một cảm giác lạnh lẽo bao trùm. Một đêm, bà Tư, một bà lão sống gần rừng, bỗng thấy ánh sáng lập lòe phát ra từ ngôi mộ cổ. Bà nhìn ra cửa sổ và thấy một bóng người đang lướt qua cánh đồng, bước đi chậm rãi, giống như đang cố tình thu hút sự chú ý. Khi bà nhấc đèn dầu lên soi về phía bóng người ấy, bà thấy hắn ta mang chiếc áo đen, đầu đội chiếc mũ rộng vành, như một bóng ma từ quá khứ. Bà Tư lập tức gọi những người xung quanh đến giúp đỡ. Nhưng khi họ chạy ra ngoài, bóng người đã biến mất. Tuy nhiên, không khí lại trở nên nặng nề, và trong những ngày tiếp theo,
bà Tư không thể thoát khỏi cảm giác như có ai đó đang theo dõi bà mỗi khi bà ra ngoài. Không lâu sau, ông Đức, một người thợ săn trong làng, cũng gặp phải điều tương tự. Trong lúc đi săn vào rừng, ông bị lạc và tình cờ tìm thấy một cánh cửa sắt lớn, mọc đầy dây leo, nằm sâu trong khu rừng mà chưa ai từng thấy. Đẩy cửa ra, ông bước vào một căn phòng tối om, đầy bụi bặm và những tấm gương vỡ nằm rải rác. Dù có cảm giác không đúng, ông vẫn tiếp tục bước vào. Nhưng ngay khi ông chạm tay vào một chiếc gương, tất cả những chiếc gương trong căn phòng đồng loạt phản chiếu hình ảnh ông. Tuy nhiên, điều kỳ quái là trong các tấm gương không chỉ có ông Đức mà còn có hàng nghìn hình ảnh khác. Những bóng ma với đôi mắt đỏ ngầu đang nhìn chằm chằm vào ông. Một trong số chúng lên tiếng, giọng lạnh lẽo: "Ngươi sẽ không thoát được đâu. Đây là nơi linh hồn bị giam cầm." Đột ngột, ông Đức cảm thấy một sức mạnh vô hình kéo ông về phía chiếc gương lớn nhất, nơi hình ảnh của ông bắt đầu bị bóp méo. Hình ảnh của ông dần tan biến, như thể ông đã trở thành một phần của thế giới bên trong những chiếc gương. Khi ông Đức được tìm thấy, ông đứng im lặng, đôi mắt mở to, không hề nhúc nhích và miệng lẩm bẩm những câu vô nghĩa. Người trong làng tin rằng ông đã bị cảm nhiễm bởi linh hồn của những người đã chết trong ngôi mộ, và giờ đây ông cũng là một phần của lời nguyền không thể thoát ra. Ngôi mộ cổ vẫn tiếp tục ám ảnh, và mỗi đêm những bóng ma với đôi mắt đỏ như lửa vẫn xuất hiện, chờ đợi những ai dám xâm phạm vào khu rừng đầy nguy hiểm này. Sau những sự kiện rùng rợn, cả làng đã chìm trong nỗi sợ hãi. Tuy nhiên, những hiện tượng kỳ bí không ngừng xảy ra, và lần này, một hiện tượng mới còn kinh hoàng hơn xuất hiện, khiến mọi người không khỏi hoang mang. Những người đã có ý định rời khỏi làng đều bị một lực vô hình kéo lại, không thể bước ra ngoài ranh giới của khu rừng. Một đêm, ông Sơn, một người lớn tuổi trong làng, quyết định ra ngoài để giải khuây sau những ngày tháng căng thẳng. Ông mang theo chiếc đèn dầu nhỏ và đi bộ quanh khu đất của gia đình. Khi bước ra gần bìa rừng, ông bỗng cảm nhận được một sự thay đổi kỳ lạ trong không gian. Mặt đất dưới chân ông bắt đầu rung lên nhẹ, giống như có ai đó đang lén lút đi theo ông. Cảm giác này khiến ông không thể yên tâm, nhưng vẫn cố gắng bước tiếp. Đột nhiên, một tiếng thét vang lên từ phía sau, khiến ông quay phát lại. Nhưng đằng sau chỉ là bóng tối, không có ai. Lúc này, ông Sơn nghe thấy một giọng nói kỳ lạ, như từ lòng đất vọng lên. "Không thể thoát, họ sẽ đến. Ngươi sẽ là người tiếp theo." Ông hoảng hốt quay lưng chạy về nhà, nhưng bước chân của ông không còn dứt khoát như trước. Dường như có một lực kéo mạnh mẽ từ phía sau, mỗi bước đi của ông lại nặng nề hơn, giống như đang bị mắc kẹt trong một vòng xoáy vô hình. Cái cảm giác như bị bao vây bởi những đôi mắt đen tối khiến ông không dám quay lại. Khi về đến nhà, ông cố gắng khóa cửa lại nhưng vẫn không thể thoát khỏi cảm giác bị theo dõi. Những đêm sau, ông Sơn bắt đầu nghe thấy những tiếng gõ cửa vào lúc giữa đêm. Mỗi lần như vậy, ông lại tìm cách né tránh, nhưng tiếng gõ vẫn cứ vang lên không dứt, đôi khi còn có những tiếng cười khúc khích, giống như có ai đó đang đùa giỡn với ông. Vài ngày sau, bà Lan, vợ ông Sơn, nhận thấy ông không còn như trước. Mỗi khi bà đến gần ông đều có ánh mắt hoảng loạn, không thể ngủ và chỉ ngồi lặng lẽ nhìn vào khoảng không. Vào một đêm, bà Lan phát hiện ông Sơn đứng ngây người ở cửa sổ, tay cầm một chiếc đồng hồ cũ, miệng lẩm bẩm những lời vô nghĩa. Những lời nói của ông đều không thể hiểu được, nhưng trong đó có một câu khiến bà lạnh sống lưng. "Chúng đến rồi, chúng không buông tha chúng ta." Kể từ đó, ông Sơn không bao giờ nói được câu nào nữa, chỉ còn đôi mắt vô hồn nhìn về phía xa. Mọi người trong làng tin rằng ông đã bị linh hồn của ngôi mộ ám, trở thành một phần của lời nguyền, và không ai còn dám bước vào khu rừng hay nói đến ngôi mộ cổ nữa, vì họ biết rằng một khi đã bị cuốn vào sẽ không thể thoát ra. Những hiện tượng tâm linh trong làng ngày càng trở nên đáng sợ hơn, không chỉ dừng lại ở những tiếng thở, tiếng gõ cửa hay những bóng người lạ, mà giờ đây chính không gian và thời gian trong làng dường như cũng bị bóp méo một cách kỳ lạ. Một buổi sáng, bà Sáu, người chuyên dậy sớm đi chợ, phát hiện điều bất thường khi bước ra khỏi nhà. Thay vì thấy con đường quen thuộc dẫn đến cổng làng, bà nhìn thấy một màn sương dày đặc bao phủ mọi thứ. Trong làn sương ấy, có những bóng người lướt qua, nhưng không hề có tiếng bước chân. Những bóng người ấy không rõ ràng, chỉ là những hình dáng mờ ảo, di chuyển chậm rãi, và mỗi lần họ lướt qua, bà Sáu đều nghe thấy tiếng thì thầm lạnh lẽo:
đừng quay lại, đừng bước tiếp. Bà Sáu cố gắng đi tiếp, nhưng con đường dường như kéo dài vô tận. Mỗi bước đi của bà lại dẫn đến một khung cảnh giống hệt như trước, cứ như bà đang bị lạc trong một vòng lặp không hồi kết. Hoảng sợ, bà quay đầu lại, nhưng khi đó, ngôi nhà của bà đã biến mất. Thay vào đó là hình ảnh ngôi mộ cổ hiện ra lờ mờ trong màn sương. Bà Sáu hét lên, nhưng âm thanh của bà bị nuốt chửng trong không khí. Đột nhiên, từ phía mộ, một bóng người mặc áo đen bước ra, gương mặt không có mắt mũi, chỉ là một khối trống rỗng với những vệt máu chảy dài. Hắn tiến gần bà Sáu và đưa tay chỉ về phía bà, giọng nói vọng lên, khàn đặc. Ngươi đã bước vào nơi cấm kỵ, không ai thoát khỏi sự trừng phạt. Bà Sáu bất tỉnh và được tìm thấy vào sáng hôm sau, nằm ngay trước cổng làng, trong tình trạng mê man và không thể nhớ được chuyện gì đã xảy ra. Không lâu sau, những người khác trong làng cũng bắt đầu gặp phải những hiện tượng kỳ lạ tương tự. Một số người bị lạc ngay trong làng của mình, đi mãi nhưng không thể tìm thấy lối về. Một số khác nhìn thấy hình bóng những người đã khuất trong gia đình họ, đứng yên lặng ở cuối đường, đôi mắt đỏ rực như muốn cảnh báo điều gì đó. Càng ngày, ngôi mộ cổ càng trở thành trung tâm của những lời đồn đại. Mọi người tin rằng nó không chỉ là nơi chôn cất, mà còn là cánh cổng dẫn đến một thế giới khác, nơi những linh hồn bị giam cầm đang tìm cách kéo thêm người sống vào. Và mỗi khi đêm xuống, những tiếng thì thầm, những bóng hình trong sương mù lại xuất hiện như một lời nhắc nhở rằng lời nguyền của ngôi mộ vẫn còn đó, chờ đợi những kẻ tiếp theo dám xâm phạm. Những ngày sau đó, hiện tượng kỳ lạ tiếp tục gia tăng, mang theo nỗi ám ảnh chưa từng có. Một đêm, gia đình anh Minh, người sống sát bìa rừng, bắt đầu nghe thấy tiếng hát du dương như của một người phụ nữ vọng ra từ phía rừng sâu. Âm thanh ấy nhẹ nhàng nhưng lạnh lẽo, tựa như một bài ru buồn bã kéo dài mãi trong không trung. Anh Minh, tò mò và lo lắng cho an toàn của gia đình, quyết định ra ngoài kiểm tra. Khi anh bước chân ra cửa, tiếng hát lập tức im bặt, nhưng khi anh vừa quay lưng lại, tiếng bước chân rì rầm vang lên phía sau, càng lúc càng gần. Anh Minh quay lại nhưng không thấy ai. Trước mặt anh, một làn sương mỏng xuất hiện. Bên trong là hình ảnh một cô gái mặc bộ váy trắng, tóc dài, che kín mặt. Cô đứng im lặng giữa con đường dẫn vào rừng, không động đậy. Dù không thấy mặt, anh Minh vẫn cảm nhận được ánh mắt lạnh lẽo của cô đang nhìn xuyên thấu tâm trí mình. Cô gái từ từ giơ tay lên, chỉ về phía ngôi mộ cổ trong rừng. Trong khoảnh khắc đó, mọi vật xung quanh anh Minh như ngừng lại. Một giọng nói vang lên trong đầu anh, nhẹ nhàng nhưng đầy quyền uy. Ngôi mộ chưa hoàn thành, ngươi phải thay họ. Anh Minh bị choáng váng, lảo đảo rồi ngã quỵ xuống. Khi tỉnh lại, anh thấy mình đang nằm giữa căn phòng của gia đình. Bên cạnh là vợ con đang hoảng sợ lay gọi. Nhưng điều khiến anh rùng mình là đôi tay của anh dính đầy bùn đất, và quần áo cũng mang mùi mục sữa như vừa bước ra từ lòng đất. Từ đêm đó, anh Minh không dám bước ra khỏi nhà nữa, nhưng gia đình anh vẫn liên tục bị quấy rầy. Tiếng hát du dương cứ vang lên mỗi đêm, kéo theo tiếng gõ cửa lúc nửa đêm. Mỗi khi cửa sổ mở ra, họ đều thấy bóng dáng cô gái mặc váy trắng đứng lặng lẽ dưới gốc cây, đôi mắt đỏ rực như hai đốm lửa nhỏ trong màn đêm. Không ai trong làng có thể giải thích được những hiện tượng này, nhưng tất cả đều đồng lòng tránh xa khu rừng và ngôi mộ cổ. Ngôi làng giờ đây trở nên vắng lặng mỗi khi trời tối, chỉ còn tiếng gió rít qua những ngôi nhà và nỗi sợ hãi bao trùm lên từng góc nhỏ. Lời nguyền của lần trộm mộ thứ 100 vẫn chưa dừng lại, và tất cả đều hiểu rằng nó chỉ vừa mới bắt đầu. Sau những sự kiện liên tiếp xảy ra, một hiện tượng kỳ lạ khác bắt đầu lan khắp làng. Những chiếc gương trong mỗi gia đình bất ngờ biến thành công cụ phản chiếu những hình ảnh kinh hoàng. Bà Mai, một thợ may sống ở đầu làng, là người đầu tiên phát hiện ra điều bất thường. Khi bà đang soi gương buổi sáng, chuẩn bị cho công việc, hình ảnh phản chiếu trong gương không còn là chính mình mà là một người phụ nữ lạ, mặc bộ áo dài đen với khuôn mặt tái nhợt, đôi mắt thâm quầng như vừa bước ra từ cõi âm. Bà Mai hoảng hốt ngã ra sau, nhưng khi quay lại nhìn, người phụ nữ trong gương vẫn ở đó, nhưng miệng bà ta đang mấp máy như muốn nói điều gì. Khi bà Mai cố gắng lắng nghe, giọng nói của người phụ nữ vang lên chậm rãi như từ một nơi xa xăm. Đừng phản bội, máu đã thấm, các ngươi đều phải trả giá. Hình ảnh trong gương vụt biến mất, nhưng từ đó, bà Mai luôn cảm giác như có một đôi mắt dõi theo mình, không lúc nào rời. Cùng thời gian đó, những gia đình khác trong làng cũng gặp hiện tượng tương tự.
Những chiếc gương trong nhà họ bắt đầu phản chiếu không gian kỳ lạ, những căn phòng đầy bụi, những hành lang tối tăm và đặc biệt, những bóng người mờ ảo lướt qua, không ngừng nhìn chằm chằm vào người đối diện. Ông Hào, một người đàn ông lớn tuổi trong làng, quyết định đập vỡ tất cả gương trong nhà mình vì không thể chịu đựng được nữa. Nhưng điều này không giúp ích gì, bởi ngay trong đêm đó, những mảnh gương vỡ lại tự động ghép lại với nhau. Khi ông thức dậy, chúng đã trở lại vị trí cũ, còn phản chiếu một khuôn mặt khác, một gương mặt già nua, đầy sẹo, đôi mắt đỏ rực nhìn thẳng vào ông. Hiện tượng này không dừng lại ở những chiếc gương, mọi bề mặt phản chiếu, từ cửa kính đến những vũng nước đọng đều mang đến hình ảnh của những linh hồn đang mắc kẹt. Tiếng nói của họ đôi khi vang lên thì thầm trong đêm tối, trả lại những gì đã lấy. Dân làng giờ đây không còn dám soi gương hay nhìn vào bất kỳ thứ gì phản chiếu. Họ sống trong nỗi sợ hãi mỗi ngày và càng ngày càng nhận ra rằng lời nguyền của ngôi mộ không chỉ ám ảnh những kẻ trộm mà còn lan rộng, kéo tất cả mọi người vào vòng xoáy kinh hoàng không lối thoát. Sau sự kiện với những chiếc gương, một hiện tượng khác bắt đầu xảy ra trong làng, càng làm nỗi sợ hãi lan tràn. Đêm nào cũng vậy, đúng vào lúc giữa khuya, tiếng trống vang lên từ phía khu mộ cổ. Ban đầu chỉ là những nhịp trống đơn lẻ, nhưng sau đó dần trở nên dồn dập như tiếng trống tang lễ trong một nghi thức đầy u ám. Ông Cường, một người chuyên lo việc cúng bái trong làng, quyết định tìm hiểu nguồn gốc của âm thanh này. Một đêm, ông mang theo đèn dầu và chuông thánh, đi theo hướng tiếng trống vọng lại. Tuy nhiên, càng tiến gần khu rừng, tiếng trống càng trở nên hỗn loạn, tựa như hàng chục người đang đánh trống cùng lúc. Không khí xung quanh ông bỗng trở nên nặng nề, lạnh lẽo, đến mức ông phải run rẩy siết chặt chiếc đèn dầu trong tay. Khi đến gần ngôi mộ, ông Cường nhìn thấy một cảnh tượng khiến ông đông cứng người. Trong ánh sáng mờ ảo của đèn dầu, có những bóng người mặc đồ trắng, đầu đội khăn tang đang quỳ quanh ngôi mộ cổ. Họ đánh trống, nhưng những cái trống đó không phải bằng da, mà là những chiếc xọ người, phát ra âm thanh vang vọng lạnh người. Ông Cường định quay lưng bỏ chạy, nhưng đôi chân như bị đóng đinh xuống đất. Một trong những bóng người đó từ từ ngẩng lên, để lộ gương mặt nhợt nhạt, hốc mắt sâu hoắm và đôi môi đen thẫm. Bóng người ấy cất giọng khàn khàn: "Ngươi đến để trả lại hay đến để lấy thêm?" Không thể nói gì, ông Cường hét lên và ngã quỵ. Khi tỉnh dậy, ông đã nằm trên con đường dẫn về làng, nhưng trong tay ông lại cầm một chiếc khăn tang trắng, ướt đẫm máu khô. Sau đêm đó, những người trong làng bắt đầu nghe thấy tiếng trống tang vọng vào từng ngôi nhà, dù họ không hề ở gần khu mộ. Tiếng trống ấy không chỉ là âm thanh, mà như một lời nhắc nhở, một lời cảnh báo rằng lời nguyền vẫn đang tiếp tục, và bất cứ ai trong làng cũng có thể trở thành mục tiêu kế tiếp. Dân làng sống trong sự hoảng loạn, nhưng không ai dám rời đi, vì những người từng thử rời làng đều gặp phải tai họa bí ẩn. Tiếng trống tang giờ đây trở thành một phần của cuộc sống, vang lên mỗi đêm, như nhắc nhở mọi người rằng họ đã bị trói buộc với những gì xảy ra trong lần trộm mộ thứ 100. Tiếng trống tang vẫn tiếp tục vang lên mỗi đêm, nhưng một hiện tượng khác bắt đầu xuất hiện khiến cả làng thêm khiếp đảm. Từng nhà trong làng phát hiện trên tường hoặc sàn nhà mình xuất hiện những dấu bàn tay đỏ thẫm như máu. Ban đầu chúng chỉ là vài vết nhỏ, mờ nhạt, nhưng theo thời gian, số lượng tăng lên, như thể ai đó đang cố gắng bò ra từ một nơi vô hình. Bà Tâm, người sống gần cổng làng, kể rằng mỗi đêm bà đều nghe thấy tiếng móng tay cào cào vào vách gỗ. Một lần, không chịu nổi nữa, bà quyết định bật đèn dầu và đi ra ngoài kiểm tra. Nhưng khi bước đến cửa, bà phát hiện những dấu bàn tay đang xuất hiện ngay trước mắt, chậm rãi và đầy ám ảnh, như thể một người vô hình đang ấn tay lên cửa từ phía bên kia. Hoảng sợ, bà Tâm đóng sầm cửa lại, nhưng những tiếng cào vẫn không dừng, kéo dài đến tận sáng. Khi trời vừa hửng sáng, bà mở cửa ra thì thấy một mảnh vải trắng, cũ kỹ và rách nát vắt ngang cửa. Trên đó có những dòng chữ được viết bằng thứ gì đó giống máu: "Hãy trả lại trước khi quá muộn." Không chỉ nhà bà Tâm, những gia đình khác trong làng cũng gặp phải hiện tượng tương tự. Ông Lực, người nông dân sống ở cuối làng, còn nhìn thấy những dấu bàn tay đó di chuyển trên sàn nhà mình như có sự sống. Chúng bò từ góc này đến góc khác, để lại những vệt đỏ kéo dài trước khi tan biến vào không khí. Cao trào của sự kiện này xảy ra vào một đêm trăng tròn. Toàn bộ dân làng đều nghe thấy tiếng khóc than vọng ra từ phía ngôi mộ cổ, hòa cùng tiếng trống tang.
Những vệt đỏ xuất hiện khắp nơi, không chỉ trong nhà mà còn trên các con đường và cây cối trong làng. Giữa đêm, ông Hưng, trưởng làng, quyết định triệu tập mọi người lại để tìm cách giải quyết. Nhưng khi mọi người tập trung tại đình làng, họ phát hiện trên nền đất xuất hiện những dấu bàn chân đỏ rực dẫn từ cửa đình về phía khu rừng. Những dấu chân ấy không phải của con người mà dài và nhọn như của một sinh vật dị dạng. Không ai dám đi theo dấu chân ấy. Cả làng chìm trong nỗi sợ hãi. Lời nguyền dường như đang đến hồi nghiêm trọng nhất, và họ hiểu rằng thời gian để chuộc lại lỗi lầm đã gần như cạn kiệt. Những dấu bàn tay và dấu chân kỳ dị chưa kịp phai thì một hiện tượng khác lại xuất hiện, càng khiến dân làng sống trong sự kinh hoàng. Một số người trong làng bắt đầu nhìn thấy những cái bóng kỳ lạ xuất hiện trong nhà mình. Ban ngày chúng chỉ thoáng qua như ảo ảnh, nhưng đến đêm những cái bóng ấy rõ ràng hơn, di chuyển và theo dõi từng cử chỉ của mọi người. Cô Hòa, một người mẹ đơn thân, là người đầu tiên trải nghiệm điều này. Một đêm, khi đang du con ngủ, cô cảm nhận được có thứ gì đó đang đứng ở cuối giường. Ban đầu, cô nghĩ mình mệt mỏi, nhưng khi ánh sáng từ chiếc đèn dầu lay lắt, cô nhìn thấy một cái bóng cao lớn, hình dáng không rõ ràng, đứng bất động. Điều kỳ lạ là cái bóng không phản chiếu ai trong phòng. Cô Hòa lấy hết can đảm tiến đến kiểm tra, nhưng mỗi bước chân cô đi, cái bóng lùi dần về phía góc phòng, biến mất khi chạm vào tường. Khi quay lại giường, cô phát hiện đứa con nhỏ của mình đang khóc không ngừng, và trên cổ nó có những vệt đỏ giống như bị bóp nghẹt. Không chỉ nhà cô Hòa, hiện tượng bóng người còn xuất hiện ở nhiều gia đình khác. Ông Bình, một người nông dân, kể rằng trong lúc ngồi uống trà buổi tối, ông nhìn thấy cái bóng của mình trên tường dần dài ra một cách bất thường, như thể đang bị kéo giãn bởi một thế lực vô hình. Sau đó, cái bóng ấy tách ra khỏi ông và di chuyển độc lập, đứng ngay sau lưng ông trong vài giây rồi biến mất. Cao trào của những cái bóng xảy ra vào một đêm mưa lớn. Làng chìm trong bóng tối vì ngọn đèn lớn ở đình làng bị dập tắt. Trong màn đêm, mọi người nhìn thấy hàng chục cái bóng đứng thành hàng dọc theo con đường dẫn vào rừng. Chúng bất động, nhưng đôi mắt đỏ rực trong màn mưa như nhìn chằm chằm vào từng nhà. Tiếng khóc than từ phía khu mộ cổ lại vang lên, hòa cùng tiếng mưa và gió rít. Một số người kể rằng họ nghe thấy những tiếng cười khanh khách, đầy ám ảnh, vang vọng từ phía ngôi mộ. Không ai dám bước ra khỏi nhà, chỉ biết chờ đợi đến sáng, nhưng tất cả đều hiểu rằng thời gian dành cho họ đang dần cạn kiệt. Những cái bóng, những dấu hiệu và tiếng trống tang dường như đang cảnh báo một điều khủng khiếp sắp xảy ra, và không ai trong làng có thể thoát khỏi nó. Hiện tượng tâm linh trong làng càng lúc càng trở nên đáng sợ và khó giải thích. Sau những cái bóng kỳ quái, người dân bắt đầu nghe thấy tiếng bước chân nặng nề trên mái nhà mỗi đêm. Tiếng động không giống tiếng bước chân của người, mà như của một sinh vật to lớn, với sức nặng đè nặng lên mái, khiến cả ngôi nhà rung lên từng hồi. Gia đình ông Lâm là nạn nhân đầu tiên của hiện tượng này. Một đêm, khi cả nhà đang ngủ, ông nghe thấy tiếng mái ngói kêu ken két, như bị ai đó dẫm lên. Ban đầu ông nghĩ đó là tiếng gió, nhưng khi tiếng động ngày càng rõ, ông bật dậy, cầm đèn pin ra ngoài kiểm tra. Khi ông vừa mở cửa, một bóng đen khổng lồ lướt qua nhanh như gió, để lại mùi tanh hôi đến nghẹt thở. Nhìn lên mái nhà, ông thấy những dấu chân lớn hằn sâu vào mái ngói, mỗi dấu như bị thiêu đốt, khiến ngói cháy xém. Không chỉ dừng lại ở đó, vào một đêm trăng lưỡi liềm, cả làng bị đánh thức bởi một tiếng gầm vang vọng từ phía khu rừng. Tiếng gầm ấy không giống bất kỳ con vật nào mà họ từng nghe, vừa u ám vừa đầy tức giận. Ngay sau đó, những ngọn cây lớn quanh làng rung lắc dữ dội, như thể có thứ gì đó khổng lồ đang di chuyển trong bóng tối. Sáng hôm sau, những cây cổ thụ gần khu mộ cổ đều bị xé toạc. Thân cây có những vết cào sâu như từ những móng vuốt sắc nhọn. Dưới gốc cây, người ta phát hiện một dấu chân khổng lồ, có 3 ngón dài ngoằng, in sâu xuống lớp bùn đất, xung quanh là những xác chim chết rải rác. Trong khi đó, các hiện tượng nhỏ hơn nhưng không kém phần đáng sợ cũng tiếp diễn trong làng. Nước trong các giếng bỗng chuyển sang màu đen đặc quánh, bốc lên mùi thối rữa. Những con chó trong làng sủa điên loạn về phía rừng, rồi đột ngột lăn ra chết, mắt mở trừng trừng như bị dọa đến tột cùng. Dân làng không còn ai dám rời khỏi nhà sau khi trời tối, nhưng họ biết rằng ngay cả trong nhà họ cũng không còn an toàn. Tiếng bước chân trên mái, tiếng gầm gừ trong gió và mùi máu tanh luôn rình rập,
báo hiệu một điều: cơn thịnh nộ của lời nguyền đang đến gần và nó sẽ không buông tha bất cứ ai. Những sự kiện khủng khiếp cứ liên tiếp xảy ra và lần này hiện tượng kỳ quái đã vượt xa sự chịu đựng của dân làng. Từ giữa đêm, toàn bộ các ngôi nhà trong làng bị bao phủ bởi một lớp sương mù dày đặc, lạnh lẽo như có thể thấm vào da thịt. Trong lớp sương đó, nhiều người bắt đầu nghe thấy tiếng khóc lóc, rên rỉ và cả tiếng gọi tên họ một cách rõ ràng. Bà Lý, sống ở rìa làng, kể lại rằng khi đang đóng cửa sổ để tránh sương lạnh, bà nghe thấy tiếng gọi yếu ớt từ ngoài sân. Lý, Lý ơi, mở cửa ra. Giọng nói này giống hệt giọng của chồng bà đã qua đời từ lâu. Run rẩy, bà mở hé cánh cửa sổ, nhưng bên ngoài chỉ là bóng tối đặc quánh. Tuy nhiên, ở giữa sân, bà thấy một hình dáng mờ ảo đang đứng lặng lẽ. Khi bà gọi lớn, ai đó, thì bóng dáng ấy từ từ quay lại, để lộ một khuôn mặt quen thuộc nhưng méo mó, với đôi mắt đen trũng sâu không ánh sáng. Bà Lý sợ hãi đóng sầm cửa lại, nhưng tiếng gõ cửa vẫn vang lên không ngừng, kèm theo tiếng thì thầm dày đặc như có hàng chục người đang đứng ngoài. Mở ra, trả lại, trả lại. Hiện tượng tương tự cũng xảy ra ở nhiều ngôi nhà khác. Ông Thành, một người già trong làng, khi thức dậy vào sáng sớm, phát hiện trên nền đất trước cửa nhà xuất hiện hàng chục dấu chân nhỏ như của trẻ con. Điều đáng sợ là những dấu chân ấy dẫn thẳng từ rừng vào nhà ông và dừng lại ngay bên cạnh giường ngủ. Không chỉ trong làng, cả đình làng, nơi mọi người coi là nơi linh thiêng, cũng không còn an toàn. Đêm hôm đó, khi một nhóm người tập trung tại đình để thắp hương cầu an, họ chứng kiến bàn thờ tổ tiên tự rung lên. Những bát hương bỗng bốc cháy dữ dội, ngọn lửa phát ra màu xanh lục kỳ dị. Trong ánh lửa, họ thấy những khuôn mặt lạ lùng hiện lên trên tường. Miệng há to như đang hét, nhưng không phát ra tiếng. Những người chứng kiến sự việc đều hiểu rằng đây không còn là những cảnh báo nữa. Lời nguyền đã đạt đến đỉnh điểm, và họ biết rằng nếu không tìm cách hóa giải, tất cả sẽ bị nhấn chìm trong cơn thịnh nộ từ cõi âm. Sương mù dày đặc vẫn bủa vây khắp làng, nhưng giờ đây, một hiện tượng mới đáng sợ hơn xuất hiện. Những tiếng thì thầm bí ẩn vang lên từ mọi ngóc ngách. Chúng giống như giọng nói của hàng trăm người, lặp đi lặp lại những câu từ không rõ nghĩa, nhưng ẩn chứa một sức mạnh khiến bất kỳ ai nghe thấy đều cảm thấy đau đầu, choáng váng. Bà Cúc, một người lớn tuổi trong làng, đang quét sân thì nghe thấy tiếng thì thầm phát ra từ cái giếng sau nhà. Khi tiến lại gần, bà thấy nước trong giếng không còn màu đen như trước, mà nay đã trở nên trong suốt kỳ lạ, phản chiếu gương mặt của bà. Nhưng điều kinh hoàng là trong làn nước, một gương mặt khác từ từ hiện lên, cười gằn. Bà giật mình lùi lại, nhưng tiếng thì thầm bỗng trở nên to hơn, vang vọng khắp nơi, như thể đang bao vây lấy bà. Cùng lúc đó, tại nhà ông Quang, vợ ông tỉnh dậy giữa đêm vì cảm giác ai đó đang nắm lấy chân mình. Khi bật đèn, bà kinh hãi thấy một bàn tay trắng bệch, nổi gân xanh, đang bám chặt vào cổ chân bà. Cố gắng giãy giụa, bà nhận ra bàn tay ấy không nối liền với cơ thể nào cả. Khi bàn tay biến mất, một dòng chữ máu hiện lên trên tường. Hãy trả lại những gì đã lấy đi. Dân làng càng hoảng sợ khi phát hiện ra rằng mỗi sáng sớm, trên khắp các ngôi nhà đều xuất hiện những vệt máu kéo dài, như thể ai đó đã bò lết qua các con đường trong đêm. Một số gia đình thử lau đi, nhưng những vệt máu cứ tái hiện ngay khi màn đêm buông xuống. Đỉnh điểm của nỗi kinh hoàng xảy ra vào một đêm trăng non. Tiếng thì thầm bỗng trở nên rõ ràng hơn, nhưng lần này chúng đều nói cùng một câu: đã đến lúc các ngươi phải trả giá. Ngay lúc đó, những ngọn đèn trong làng tắt phụt, cả không gian chìm vào bóng tối dày đặc. Trong bóng tối, từng người nghe thấy tiếng chân chạy ngang qua, tiếng cười khanh khách và cả tiếng gào thét đầy đau đớn. Những người gan dạ thắp đèn lên thì nhìn thấy những cái bóng không đầu lướt qua khắp làng, như đang tìm kiếm thứ gì đó. Hiện tượng kỳ lạ này khiến dân làng hiểu rằng không chỉ là lời cảnh báo nữa, mà cơn thịnh nộ của thế lực bí ẩn đã bắt đầu. Làng chìm trong nỗi sợ hãi, và tất cả đều biết nếu không hóa giải sớm, mọi thứ sẽ kết thúc trong bi kịch. Cơn thịnh nộ từ cõi âm ngày càng rõ ràng, và lần này, những hiện tượng tâm linh đã vượt qua ranh giới của nỗi sợ hãi thông thường. Toàn bộ ngôi làng chìm trong một vòng luẩn quẩn của ám ảnh, khi những vật dụng quen thuộc trong nhà bắt đầu tự di chuyển, phát ra những âm thanh kỳ quái. Bà Thu, một người thợ may, kể rằng khi đang ngồi may vá, cây kim bỗng dưng rơi xuống đất mà không rõ nguyên do. Bà cúi xuống nhặt, nhưng khi ngước lên, cuộn chỉ trên bàn đã biến mất. Sau đó,
Bà nghe tiếng thì thầm vang lên từ góc phòng. Trả lại, trả lại. Cô run rẩy nhìn quanh và thấy cuộn chỉ lăn từ từ về phía chân mình, như có ai đó đang đẩy nó. Khi nhặt lên, bà thấy trên cuộn chỉ có một vết xước sâu, giống như bị ai đó khắc lên hình chữ trả. Trong một gia đình khác, anh Hải, một người làm nghề thợ mộc, thấy những công cụ của mình bắt đầu tự di chuyển. Cái búa gỗ, vốn được đặt gọn trên bàn, bỗng lăn xuống đất và gõ liên tiếp vào sàn nhà. Mỗi tiếng gõ vang lên đều kèm theo một âm thanh gào thét nhỏ, như tiếng ai đó bị tra tấn. Điều đáng sợ hơn cả là hiện tượng những chiếc gương trong làng bắt đầu xuất hiện những hình ảnh kỳ lạ. Cô Lan, một thiếu nữ, đang soi gương chải tóc thì nhìn thấy một bóng người mặc áo trắng đứng ngay sau lưng mình. Cô hoảng hốt quay lại nhưng không có ai. Khi nhìn lại gương, bóng người ấy vẫn đứng đó, đôi mắt trống rỗng nhìn chằm chằm vào cô. Tối hôm đó, cả làng đồng loạt nghe thấy tiếng gõ cửa. Tiếng gõ chậm rãi nhưng đều đặn, cứ lặp lại 3 lần rồi ngừng. Khi mở cửa, không ai thấy gì ngoài một chiếc lá khô nằm trên bậc thềm. Nhưng khi chạm vào chiếc lá, nó lập tức tan biến thành tro bụi, để lại mùi hương nhang trầm hắc nồng. Không khí trong làng ngày càng trở nên ngột ngạt, như thể bị bao trùm bởi một luồng khí lạnh từ cõi chết. Một số người bắt đầu mơ thấy những giấc mộng kỳ lạ, nơi họ bị kéo xuống một ngôi mộ sâu thẳm, với những bàn tay trắng bệch nắm chặt lấy họ, không cho thoát. Dân làng hiểu rằng họ không còn nhiều thời gian. Lời nguyền đang biến mọi thứ quen thuộc thành mối đe dọa, và sự trừng phạt sẽ không chừa lại bất kỳ ai. Cơn ác mộng trong làng tiếp tục dâng cao khi những hiện tượng tâm linh trở nên khốc liệt hơn. Bầu không khí u ám và sự tĩnh lặng giữa đêm khuya khiến mọi người cảm thấy như đang bị theo dõi. Từ ngày cái bóng lạ xuất hiện, các hiện tượng khác nhau tiếp tục đổ về, và lần này, mọi thứ có vẻ như đã vượt qua giới hạn mà người dân có thể chịu đựng. Đầu tiên là những hiện tượng kỳ lạ xảy ra trong các giấc mơ. Một số người bắt đầu mơ thấy những hình ảnh giống hệt nhau. Một ngôi mộ cũ nát, khói mù mịt và những ánh mắt chằm chằm đe dọa từ trong bóng tối. Người trong mộng luôn bị kéo xuống một con đường mờ ảo, không có lối thoát, và trước mắt họ là một cánh cửa sắt bị rỉ sét, khẽ kêu lên từng tiếng ken két khi gió thổi qua. Cô Mai, một cô gái trẻ, là người đầu tiên trong làng bị thức tỉnh từ một giấc mơ kỳ lạ. Cô thấy mình đang đứng trên một ngôi mộ. Ngay lúc đó, đất dưới chân cô bắt đầu lún xuống và một cánh tay khô héo từ trong mộ vươn lên kéo cô xuống dưới. Cô tỉnh dậy trong tình trạng toát mồ hôi lạnh. Nhưng khi nhìn xuống, đôi chân cô lại đầy bùn đất, như thể cô thật sự đã bước xuống mộ trong giấc mơ. Cùng lúc đó, những tiếng gào thét của các sinh vật trong rừng lại vang lên. Chúng giống như những tiếng khóc đứt quãng, đứt gãy, như thể có ai đó đang gọi tên những người đã chết. Một đêm, khi ông Đức đi ra ngoài để kiểm tra, ông đã thấy ánh sáng xanh lơ lửng trên mặt đất. Đèn dầu của ông bỗng tắt ngấm, chỉ còn lại ánh sáng đó chập chờn. Khi ông bước lại gần, một cái bóng đen lớn bỗng lao tới, bao phủ lấy ông, khiến ông ngã quỵ xuống đất, miệng phát ra những tiếng nức nở. Không dừng lại ở đó, ngay trong những căn nhà kín đáo nhất, những cơn gió lạnh cũng bắt đầu thổi vào. Dù cửa sổ và cửa ra vào đều đã đóng chặt. Mọi thứ trong nhà đều rung chuyển, nhưng chẳng có dấu hiệu của một cơn bão hay sự thay đổi thời tiết nào. Một vài người khẳng định họ đã nghe thấy tiếng lẩm bẩm từ bên ngoài, những câu nói giống như lời nguyền, đầy thù hận. Mọi dấu hiệu đều cho thấy một điều: làng này đang bị cuốn vào một chuỗi những sự kiện không thể giải thích được, và dân làng dần hiểu rằng họ không thể sống yên bình cho đến khi lời nguyền này được hóa giải. Làng đã chìm trong bóng tối tăm, nơi sự sống và cái chết giao thoa lẫn lộn, và hiện tượng kỳ lạ không ngừng tăng lên, khiến người dân hoàn toàn rơi vào sự hoang mang tột độ. Vào một đêm đầy mây, khi bầu trời không thể nhìn thấy sao, một hiện tượng chưa từng xảy ra khiến tất cả mọi người phải sợ hãi. Những bóng người không đầu bắt đầu xuất hiện trong làng. Câu chuyện bắt đầu khi ông Hải, một người trồng rau trong làng, phát hiện một bóng người cao lớn, mặc áo trắng đi lặng lẽ trên cánh đồng ngoài làng. Khi ông tiến lại gần, bóng người ấy đột ngột quay lại, và lúc đó ông mới nhận ra khuôn mặt của nó không có đầu. Sự kinh hoàng lan tỏa trong ông, nhưng trước khi ông kịp chạy đi, bóng người ấy biến mất vào không khí, để lại một luồng gió lạnh và tiếng cười khúc khích văng vẳng trong gió. Sáng hôm sau, những người khác trong làng cũng thấy những bóng người không đầu xuất hiện ở nhiều nơi khác nhau.
đi qua các con đường, những cánh đồng và cuối cùng tụ tập tại ngôi đình làng. Chúng đứng im, không một lời, chỉ nhìn về phía những người đứng xa. Bất kỳ ai nhìn vào mắt chúng đều cảm thấy một nỗi lạnh thấu xương, như thể họ đang bị hút vào một vực sâu vô tận. Không chỉ có bóng người không đầu, mà ngay cả những cây cổ thụ trong làng cũng bắt đầu có những dấu hiệu kỳ lạ. Những nhánh cây to lớn uốn cong, như thể có một lực vô hình đang điều khiển chúng. Vào mỗi đêm, những chiếc lá trên cây không rơi xuống đất, mà bay lên trời, xoay tròn giữa không gian, tạo thành những vòng xoáy kỳ dị. Những cây cổ thụ bắt đầu phát ra những tiếng rít giống như những tiếng kêu đau đớn, như thể chúng đang bị xé rách từ bên trong. Lạ lùng hơn nữa, vào một buổi chiều, một người đàn ông trong làng tên là ông Khánh, khi bước qua ngôi mộ cổ, đột ngột bị một lực vô hình kéo xuống đất. Cả người ông chui vào một khe hở lớn, nhưng khi người dân đến cứu, ông không còn ở đó nữa. Dưới nền đất nơi ông biến mất, có một vết máu đỏ tươi chảy ra, dính đầy trên cỏ và đá. Chứng kiến những hiện tượng này, dân làng không còn nghi ngờ gì nữa. Lời nguyền đã thực sự buông xuống, và sự trả thù của những linh hồn chưa được siêu thoát đang tiến gần. Cái ác từ cõi âm đã không còn ẩn nấp trong bóng tối, mà giờ đây nó hiện hình rõ rệt, xâm lấn vào từng ngóc ngách trong làng. Mỗi đêm, những hiện tượng kỳ quái cứ tiếp tục gia tăng, không chỉ làm cho người dân hoảng loạn, mà còn khiến họ cảm thấy mình như bị giam cầm trong một cơn ác mộng không có lối thoát. Đêm hôm đó, vào lúc khuya, khi ông Tư đi ra ngoài để kiểm tra chuồng gia súc, ông nghe thấy tiếng bước chân khẽ vang lên từ phía sau mình. Lúc đầu, ông nghĩ là có ai đó đi ngang qua, nhưng khi quay lại, chỉ thấy một khoảng không mờ mịt. Ông lắc đầu, tự an ủi mình rồi tiếp tục công việc. Tuy nhiên, tiếng bước chân ấy lại tiếp tục vang lên, mỗi bước đều đến gần hơn. Khi ông quay lại lần nữa, ông thấy một hình bóng mờ nhạt đứng phía xa. Hình bóng này mặc bộ đồ trắng nhưng không có gương mặt, chỉ là một khoảng trống đen ngòm. Chưa kịp phản ứng, ông Tư nghe một giọng nói nhỏ nhẹ nhưng đầy nghiêm khắc vang lên từ bóng tối. Trả lại những gì đã lấy. Tim ông đập loạn xạ, không dám thở mạnh, nhưng rồi hình bóng kia bỗng nhiên vươn tay về phía ông. Một cơn lạnh thấu xương đột ngột bao trùm và ông không thể cử động, như thể bị giữ chặt bởi một sức mạnh vô hình. Khi ông cố gắng vùng vẫy, bóng hình ấy bỗng biến mất vào không gian, để lại ông Tư nằm bất động dưới nền đất lạnh lẽo. Sáng hôm sau, khi mọi người trong làng ra ngoài, họ phát hiện dưới đất nơi ông Tư đứng có những vết chân lạ, như thể ai đó đã đi qua, nhưng chúng không hề có dấu vết của đất hay bùn. Thay vào đó, chúng để lại những vệt sáng lấp lánh, như thể là những ngôi sao nhỏ đọng lại trên mặt đất. Những vệt sáng này dẫn thẳng đến ngôi mộ cổ, nơi mà sự ám ảnh bắt đầu. Lúc này, người dân làng bắt đầu nhận ra rằng hiện tượng không chỉ giới hạn trong các dấu hiệu tang thương hay bóng ma, mà mọi thứ đã bắt đầu biến thành một vòng xoáy không thể thoát ra. Những linh hồn đã bị quấy rối trong suốt những năm qua giờ đây không chỉ đòi lại những thứ đã mất, mà còn muốn lấy đi tất cả những gì thuộc về sự sống, đẩy dân làng vào một cuộc chiến sinh tử với bóng tối vô hình. Không khí trong làng giờ đây ngột ngạt hơn bao giờ hết. Những hiện tượng kỳ quái không chỉ xảy ra vào ban đêm, mà cả trong ban ngày, khi mà những điều tưởng như không thể tin được lại trở thành sự thật. Dân làng không thể ngủ yên, họ luôn cảm giác có ai đó đang quan sát mình từ phía xa, và mọi âm thanh xung quanh dường như bị bóp nghẹt trong một màn sương lạnh lẽo. Câu chuyện bắt đầu khi anh Tín, một người đàn ông khỏe mạnh, đang làm việc ngoài ruộng. Khi anh cúi xuống nhổ cỏ, bỗng nhiên đất dưới chân anh bắt đầu rung lên như có ai đó đang đào sâu dưới mặt đất. Anh giật mình đứng thẳng dậy, nhìn xung quanh nhưng không thấy gì. Tuy nhiên, chỉ vài giây sau, một mùi hôi thối, giống như mùi của xác thối, lan ra khắp không gian. Đúng lúc ấy, một tiếng gầm lớn vang lên từ dưới lòng đất, như thể một sinh vật khổng lồ đang cố vươn ra ngoài. Chưa kịp hiểu chuyện gì xảy ra, anh Tín bất ngờ nghe thấy tiếng gọi tên mình vang lên từ dưới đất, rõ ràng và đanh thép. Cái tên của anh như bị kéo dài ra, hòa vào tiếng gió, vang vọng khắp cánh đồng. Hoảng sợ, anh chạy ra khỏi khu vực đó và quay về làng. Nhưng mỗi bước đi của anh lại khiến tiếng gọi ấy vang lên mỗi lúc một to hơn. Khi trở về nhà, anh Tín kể lại cho người dân nghe, nhưng chẳng ai dám tin. Tuy nhiên, ngay trong đêm đó, hiện tượng kỳ lạ lại tiếp tục xảy ra, lần này không chỉ dừng lại ở âm thanh. Một bóng người mờ nhạt,
Hình dạng như thể được tạo ra từ những làn khói đen xuất hiện ở đầu làng, đứng bất động và nhìn chằm chằm vào những người đi ngang qua. Mỗi khi ai đó nhìn vào bóng người ấy, đôi mắt họ bỗng trở nên mờ đục, như thể bị tẩy rửa khỏi những suy nghĩ tỉnh táo. Những ánh mắt không còn rõ ràng, và từ đó, dân làng bắt đầu mất đi khả năng nhận thức bình thường. Một số người nhìn thấy những cánh tay ma quái vươn ra từ các bức tường trong nhà mình, hay những bóng hình nhảy múa quanh các ngôi mộ. Những sinh vật này không thể chạm vào họ, nhưng lại khiến người ta cảm thấy như thể đang bị theo dõi, bị hút vào một thế giới khác. Vào sáng hôm sau, khi trời sáng, người ta phát hiện trong làng có những hình vẽ kỳ lạ như những chữ viết cổ xưa xuất hiện trên các bức tường trần nhà và ngay cả trên đất. Những hình vẽ này đều chứa đựng một thông điệp đáng sợ: sự trả thù chưa kết thúc. Mọi người bắt đầu nhận ra rằng không chỉ là một sự trừng phạt, mà là một cuộc truy đuổi không ngừng của những linh hồn không thể yên nghỉ. Và giờ đây, chính họ sẽ là mục tiêu tiếp theo. Ngày cuối cùng trong làng, khi không còn ai dám rời khỏi nhà, những hiện tượng tâm linh dường như đạt đến đỉnh điểm. Mọi vật dụng trong nhà đột ngột vỡ vụn mà không có lý do rõ ràng, cửa sổ tự mở ra và đóng lại, những bóng ma không đầu lại tiếp tục di chuyển khắp các ngóc ngách. Nhưng lần này, tất cả những hiện tượng đó không chỉ đơn thuần là báo hiệu sự nguy hiểm, mà là dấu hiệu của một sự kết thúc, sự trả thù cuối cùng. Tối hôm đó, khi dân làng tụ tập tại ngôi đình làng, tất cả cảm thấy một sự hiện diện khổng lồ đang bao trùm quanh họ. Bầu trời đột nhiên u ám, những cơn gió lạnh thổi mạnh, và ánh sáng từ những ngọn đèn dầu dần dần mờ dần, bóng tối dày đặc như muốn nuốt chửng tất cả. Lúc này, một tiếng gào thét vang lên từ sâu trong lòng đất, và mặt đất bắt đầu nứt ra, hé lộ một lối đi tối tăm dẫn sâu xuống dưới. Dân làng nhìn nhau, không ai dám bước đi. Nhưng cuối cùng, một người đứng lên, và trong khoảnh khắc đó, tất cả những linh hồn vất vưởng trong làng đều đồng loạt xuất hiện. Từ những bóng người không đầu cho đến những sinh vật ma quái khác, tất cả đều vây quanh ngôi đình. Sự đe dọa cuối cùng đã đến. Những linh hồn bị quấy rối trong suốt bao nhiêu năm qua đã có cơ hội trả thù. Dân làng không thể làm gì khác ngoài việc cúi đầu, chấp nhận số phận đã được định sẵn. Và từ đó, ngôi làng chìm vào quên lãng,